nước Anh chớm 7 năm trời, nhưng đây là lần đầu tiên mình xin visa để đi châu Âu. Và lần này tụi mình đã được đặt chân tới miền Nam nước Pháp. Một trong những đặc điểm ấn tượng của phương tiện công cộng thành phố Nice là tiếng chuông báo ga tàu vui tai này. L'Enval, hôpital. Next stop, hospital. Tụi mình rời nước Anh lúc 6 giờ sáng, tới Pháp là lúc 10 giờ. Giờ check-in là 2 giờ chiều, cho nên mình cũng chẳng mong đợi gì nhiều về việc lấy phòng. Phương châm của tụi mình là cứ phải có thực mới vực được đạo, nên là cứ ăn trước đã, rồi tính tiếp. Hồi đó Nghiêm còn làm cho Marriott nên tụi mình đi tới đâu ở cùng Marriott thì một bữa sáng đầy đủ chỉ khoảng tầm 5 bảng Anh hoặc 5 euro thôi. Đấy là một trong những đặc điểm mình thích nhất. Bảng phối màu của phố cổ Nice như một bức tranh hài hòa, khiến cho mình ngắm đi ngắm lại mà vẫn không thể ngừng cảm thán. The old city. Tụi mình dành hơn 2 tiếng đi lại xung quanh phố cổ. Thế nhưng mà cảm giác vẫn chưa đi đủ, vẫn chưa đi hết những cái ngóc ngách, càng đi càng thấy đẹp. Hai chú chim đua nhau. Những nhà dân xen kẽ nhau, những khung cửa sổ, những khóm cây, tất cả đều hòa quyện như thể đã được sắp đặt trước. Oh, by the way, one. Mới đầu mình với cả Nghiêm đi bộ đi từ sân bay về thì thấy không có gì đặc sắc lắm. Thế nhưng mà bây giờ mình đang đi vào trong phố cổ của Nice thì thực sự là quá đẹp luôn. Và rồi tụi mình quay trở về khách sạn để nghỉ ngơi và đi bơi. Người đàn ông trầm lắng đọc menu. Trời châu Âu mùa hè 8-9 độ. Có một điều mà mình cảm thấy ngay từ khi đặt chân vào nơi đây, đó chính là mọi thứ, cảnh vật, con người đều rất chậm rãi, không hề xô bồ, vội vã như chốn thủ đô mà mình đang sống. Vào buổi tối đầu tiên, tụi mình chọn ăn ở nhà hàng La Plongeur. Một nhà hàng mà không chỉ nổi tiếng về món ăn, về phục vụ mà còn là địa điểm nằm chơi vơi trên mỏng đá.
Khi dần bước vào chỗ ngồi, mình cảm thấy những cảnh vật này mình vốn chỉ nhìn thấy ở trên màn ảnh mà thôi. Vậy mà hiện giờ đang hiện hữu ngay trước mắt mình, thật không tin nổi. Người phục vụ chính của tụi mình tối nay là ông Christophe, một trong những con người để lại cho tụi mình ấn tượng rất tốt về thành phố này. Ai đó đang ốm, hơi cảm thấy ốm, cho nên là không ốm vì tôi tận hưởng thôi. Ça va, madame, monsieur? You okay? Yes, you happy? Très bien. Where are you from? Well, I'm originally from Greece. Greece? Cool. We have many people from Greece. I heard you work in Four Seasons. So you Four work in Seasons. hotel before? In hotel. Oh, I worked. Most hotels. We are Yes. both working in hotel. I worked in London, in the Connaught. We coming from The Connaught. Connaught Hotel, I worked when I started, when I was 18. Connaught? Yeah, What you do alors in hotel? What you do? Concierge. Concierge? I know a lot of no. concierge. Trador, I know. Many, Yeah. many here. Soon. If you need, I need 2 more years maximum. you have to be ready. I said always, I am a teacher in university for this business. I said, when you are ready, you pass the step. But before to pass the step, you have to be ready. The most important is to be ready, to learn, No to rush. look, no rush. Yeah. Because when you rush, you are not ready. So that means you're happy, but not happy. Because after it's more difficult. I can tell you that. So this is the green shad gnocchi with artichoke and the sivas, and for you the beef fillet with chimichurri sauce. Have the first bite. Be the one. Tempting. Did you get that? Did you get that? Hello? Magnifique. Mưa đã tàn ở bên này nhưng mà trời bắt đầu mưa bên này. Mình có thể nhìn rõ luôn á. Ngày thứ hai tụi mình đi thăm một căn biệt thự nằm giữa thành phố Nice và thành phố Monaco. Đối với mình, căn biệt thự này như một tòa lâu đài màu hồng nhìn thẳng xuống biển Địa Trung Hải, một cảnh quan mà mình không thể ngừng cảm thán. I don't know what I'm doing. You know. How are you enjoying it so far? Very exotic. I like it. It's very nice. Go Yanis. Yani imagining life
living in this How villa. life would it be if you just wake up one day, come out here with a double espresso in your hand, sip a coffee and enjoy this view? Quick tip when you arrive at Villa Rothschild, give £1 for a deposit and get a locker. You get it in the end. Thực ra hôm đó trời khá nóng nên mình chỉ diện chiếc váy vừa rồi một lúc để chụp vài tấm ảnh thôi. Còn bây giờ phải đổi sang quần áo khác để cho đi lại tham quan vườn cho tiện. This is my heaven. My definition of heaven. And your dad's heaven. Sau đó vì tiện vẫn ở trong khu vực, mình và Nghiêm bắt một chuyến xe buýt ngắn đi tới bãi biển tên là Paloma. Chẳng phải là nói quá, thế nhưng trên con đường đi xuống đây, mình liên tục phải tự hỏi bản thân liệu đây có phải là mơ không mà có thể đẹp đến như vậy. Mình và Nghiêm khi đi du lịch thường cố gắng cân đối giữa khám phá và nghỉ dưỡng. Vậy nên những khoảnh khắc mà tụi mình nằm dài trên bãi biển như này là để sống chậm lại, dùng tất cả các giác quan cảm nhận mọi thứ xung quanh. Thực ra mình thấy đi lại ở miền Nam nước Pháp rất là tiện. Hầu hết mình và Nghiêm chỉ có đi bộ hoặc là bắt xe buýt là có thể đi tới mọi nơi. Ngôi làng này mình xin phép để tên ở trên màn hình vì mình không biết đọc sao cho đúng. Mình tới đây vừa là để tham quan, vừa là bởi lẽ mình biết có một nhà hàng Việt Nam nho nhỏ tại đây mà mình rất muốn thử. Bữa tối lần này mình được ngồi ăn cùng hai cô chú người New Zealand. Cô chú chia sẻ rằng cô chú luôn có một sự yêu thích đặc biệt với ẩm thực Việt Nam nhưng lại chưa có cơ hội để đến thăm. Và trong chuyến du lịch này, sau khi rời châu Âu thì cô chú sẽ tới Việt Nam. Nghe thấy vậy mà mình bỗng thấy vui trong lòng, bởi mình cảm nhận được hình ảnh tích cực của Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế. Sau khi đi dạo một lúc cho xuôi thì tụi mình bắt xe đi về, khép lại một ngày đầy kỷ niệm đáng nhớ. Ngày hôm nay tụi mình đi thăm làng Eze. Ngay từ khi bước tới cổng làng, đập vào mắt mình là công trình bằng đá hàng thế kỷ với những chi tiết tuyệt đẹp. Bởi vì làng ở địa hình dốc cho nên không có xe ô tô nào có thể vào đây được. Vì vậy, nếu bạn tới sớm, tất cả những gì bạn nghe được là tiếng biển, tiếng bước chân, tiếng chim. Mình thấy hạnh phúc biết bao khi được thong thả tàn bộ ở những lối đi mảnh mai và trầm ngâm suy nghĩ về những con người may mắn khi được sống ở nơi tuyệt vời này. Magnifique. Lên tới đỉnh cao của làng là khu vườn Exotic, được xây dựng lên từ đống đổ nát của lâu đài nguyên thủy. Though the ground keeps me rooted, my mind is in the heavens. On the way to Plage Mala. It's quite a ride, I'm not gonna lie. Đường đi xuống đây phải nói đúng là gian truân, 20 phút đi bộ từ bến xe buýt và toàn là những bậc thang nhấp nhô lên xuống. Nhưng chỉ cần nhìn thấy một góc biển là mình thấy mọi thứ trong cơ thể mình được thư thái hẳn. It's a very hot day.
Biển ở đây là biển sỏi, khá là đau chân, nên nếu bạn có giày chuyên dụng thì sẽ tốt hơn. Yanni's first time eating raw mussels. This is first time though? Yeah, you ate mussel before, but I have never seen you eat raw mussels. Let me get it out first and then we'll talk again, yeah? Oh, voila. That's a lot. Maybe. We'll find out. Took some time, man. Ngày cuối cùng thì tụi mình chọn thay đổi nơi ăn sáng một chút, cũng là để tiện tới thăm người đồng nghiệp cũ của cả hai tụi mình. Trước khi rời xa nơi đây, tụi mình chọn quay trở lại phố cổ của Nice để được ngắm nó một lần nữa, ghi sâu vào trong tâm thức. Mình không biết các bạn thấy sao, nhưng mỗi khi đi xa mà quay trở về mình đều cảm thấy rất bồi hồi. Một phần là bởi mình cảm thấy mình như thức dậy từ một giấc mơ, quay trở về với cuộc sống thực tại. Nhưng một phần mình như được nhắc nhở rằng thế giới chẳng hề nhỏ bé như 4 bức tường văn phòng chật hẹp hay những con phố náo nhiệt ở chốn thủ đô mà mình hàng ngày bước qua. Mỗi miền đất, mỗi hương vị, mỗi con người mà mình gặp gỡ trong chuyến đi đều là một bài học về sự đa dạng và muôn màu. Họ dạy cho chúng ta về sự cởi mở với những khác biệt luôn tồn tại trong thế giới này. This is the end of